Người nổi tiếng TV 24 giờ là kênh cung cấp thông tin về các nghệ sĩ, ca sĩ, diễn viên nổi tiếng của Việt Nam và thế giới. Hãy đăng ký kênh của chúng tôi để cập nhật tin tức nhanh nhất trong 24 giờ. Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh bị chụp lén khi đưa con chạy vào bệnh viện. Khoảnh khắc Phùng Thiệu Phong cúi xuống bảo vệ con trai đang sốt. Giống hệt khoảnh khắc Cố Đình Giả bảo vệ Minh Lan trong Minh Lan truyện. Triệu Lệ Dĩnh đã điều động xe chuyên dụng đến để tiếp nhận việc bàn giao con cái một cách chính xác đến từng giây. Nghiêm ngặt hơn cả một vụ sáp nhập và mua bán thương mại, cặp đôi hàng đầu đã ly hôn được 5 năm này đã dùng 19 phút hợp tác khẩn cấp và nêu chi tiết thỏa thuận khi đến muộn 15 phút là vi phạm hợp đồng. Chứng minh rằng cặp đôi đã xé mặt nhau ra đang đấu tranh giành thắng lợi hoặc thua cuộc, nhưng người chiến thắng chỉ có thể là đứa trẻ. Khi một cuộc hôn nhân tan vỡ, sự đàng hoàng chính là thiên hà thực sự để lại cho thế hệ tiếp theo. Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đã dành 3 năm để lý giải, tình yêu đích thực sẽ không biến mất vì tờ giấy đăng ký kết hôn. Việc giao con một cách nếu cần con thì nghỉ ngay trong giai đoạn thăng tiến của sự nghiệp. Và việc sắp xếp thời gian thăm nuôi đúng theo tuần trong thỏa thuận ly hôn, tất cả đều chứng minh rằng tình yêu thương trọn vẹn của cha mẹ vẫn lớn mạnh sau khi ly thân. Họ xây dựng một bức tường lửa cảm xúc với sự kiềm chế và đồng thuận, khiến cho cuộc ly hôn ít xung đột hiếm hoi trong ngành giải trí trở thành chiếc ô bảo vệ để con cái họ lớn lên một cách bình thản. Ngày 10 tháng 4, camera giám sát tại lối vào một bệnh viện ở Thượng Hải đã ghi lại được cảnh tượng gây sốc. Phùng Thiệu Phong vội vã vào phòng cấp cứu bế con trai đang bị sốt. Và xe chuyên dụng của Triệu Lệ Dĩnh đã đến đón đứa trẻ đúng 20 phút sau đó. Cặp đôi hàng đầu này đã ly hôn được 5 năm. Đã chứng minh bằng hành động của mình rằng hôn nhân có thể tan vỡ nhưng không thể đánh mất phẩm giá của mình. So với bộ ảnh thế kỷ của Huỳnh Hiểu Minh và Triệu Vi thậm chí không cần phải gặp nhau nhưng họ đã đưa việc cùng nuôi con lên đến mức cực đoan. Từ việc sắp xếp thời gian tham dự các trận đấu thể thao giữa cha mẹ và con cái cho đến việc trao trả suôn sẻ khi con bị ốm, họ đã chứng minh một điều. Ly hôn không bao giờ là dấu chấm hết cho một đứa trẻ, thái độ của cha mẹ chính là thước đo. Một báo cáo trực tiếp. Sự hợp tác nuôi dạy con cái ghi cấp độ sách giáo khoa trong phòng cấp cứu. Ông bố cầm chặt tờ đơn đăng ký và bà mẹ điều động chiếc xe đặc biệt còn ngọt ngào hơn phim thần tượng gấp 100 lần. Vào lúc 12:47 trưa ngày hôm đó, Phùng Thiệu Phong được chụp ảnh đang chạy vào bệnh viện với con trai trên tay cầm chặt hồ sơ bệnh án và biên lai thanh toán. Phòng khám nhi rất đông đúc. Cách anh cúi xuống bảo vệ đầu đứa trẻ giống hệt như Cố Đình Diệp bảo vệ Minh Lan trong Minh Lan truyện. Ti màu đen của Triệu Lệ Dĩnh đúng giờ dừng lại ở cửa hông bệnh viện. Tài xế nhanh chóng bế đứa trẻ lên bằng miếng dán làm mát và nước ấm, và trong suốt quá trình đó không hề gặp Phùng Thiệu Phong. Kiểu bàn giao không tiếp xúc này được cư dân mạng gọi đùa là phẫu thuật trần nhà dành cho cha mẹ ly hôn. Khi Phùng Thiệu Phong đưa con trai ra khỏi bệnh viện ngày hôm đó, xe đưa đón của đoàn của Triệu Lệ Dĩnh đã đợi sẵn ở cửa. Những người hiểu rõ sự việc tiết lộ, sau khi biết tin con bị bệnh, Triệu Lệ Dĩnh đã ngay lập tức điều chỉnh lịch trình và vội vã đến bệnh viện. Chế độ bảo vệ từ xa này đã trở thành thói quen hàng ngày. Mặc dù hai người sống ở hai nơi khác nhau, họ vẫn liên lạc thường xuyên về tình hình, việc học hành và cuộc sống của con mình. Những người hàng xóm cho biết, cứ mỗi cuối tuần, họ đều thấy Triệu Lệ Dĩnh lái xe đến khu nhà Phùng Thiệu Phong thăm con trai, và Phùng Thiệu Phong còn cố tình. Chi tiết, đằng sau vẻ ngoài chỉnh chu lại quyền lực của cha mẹ chính xác đến từng phút. Các chỉ số KPI về chăm sóc trẻ em còn khó hơn cả lịch trình của một CEO công ty niêm yết. Quản lý thời gian. Chỉ mất 19 phút từ khi tư vấn đến khi bàn giao. Nhóm của Triệu Lệ Dĩnh đã tính toán trước thời gian ngắn nhất để xét nghiệm máu và dùng thuốc. Vật dụng. Xe đặc biệt được trang bị nhiệt kế dành riêng cho trẻ em, túi chườm đá hạ sốt và thậm chí cả chú gấu bông mà trẻ yêu thích. Bảo vệ quyền riêng tư. Chiếc xe được che bằng cửa sổ tối màu trong suốt hành trình để tránh lộ khuôn mặt của đứa trẻ.
Điều này hoàn toàn trái ngược với một số người nổi tiếng sử dụng con cái của họ để tạo nên trào lưu tìm kiếm thịnh hành. Dữ liệu cho thấy, một cuộc khảo sát do một nền tảng cha mẹ, con cái thực hiện cho thấy chỉ có 23% gia đình ly hôn, chỉ số an ninh tâm lý của trẻ em cao hơn 1,8 lần so với các gia đình ly hôn thông thường. Phương pháp nuôi dạy con cái đột phá Y của Fan Giao có thể được coi là một hình mẫu trong ngành. Sau khi ly hôn, Phùng Thiệu Phong dần rút lui khỏi làng giải trí và chuyển mình thành một ông bố toàn thời gian. Khi thỉnh thoảng tham gia các tác phẩm điện ảnh và truyền hình, ông luôn nhấn mạnh rằng nghề thời gian phải xoay quanh trẻ em. Triệu Lệ Dĩnh đang tận hưởng mùa xuân thứ hai trong sự nghiệp của mình. Với các tác phẩm như Gió giữa hè và Phượng Hoàng Du Ký liên tiếp trở thành hit. Tuy nhiên, người đại diện của cô tiết lộ, dù sự kiện có quan trọng đến đâu, tôi cũng sẽ xin nghỉ phép ngay nếu con tôi cần. Những bức ảnh chụp chung giữa cha mẹ và con cái thỉnh thoảng được đồng bộ trên tài khoản studio của cả hai thể hiện sự đồng thuận của họ trong việc quái vật và ác quỷ trong cuộc chiến ly hôn trong ngành giải trí trong nước. Hãy nhìn những người khác xem, khuôn mặt của một số người nổi tiếng có bị đau không? Ví dụ tiêu cực 1. Một cặp đôi nổi tiếng đã vạch trần chuyện riêng tư của nhau để giành quyền nuôi con, và đứa trẻ đã khóc trước tòa, đừng cãi nhau nữa. Ví dụ tiêu cực 2. Một chương trình tạp kỹ buộc đứa trẻ phải gọi cha dượng là bố, và người cha ruột đã đăng một bài viết kỳ lạ trên Weibo. Ví dụ tiêu cực 3. Lợi dụng ngày thăm viếng để tạo dáng chụp hình ảnh gia đình, rồi mua lượt tìm kiếm hot cho hòa giải. Các chuyên gia bình luận, cặp đôi cãi nhau tưởng rằng họ đang ganh đua thắng thua, nhưng thực tế, người thua cuộc duy nhất lại là đứa trẻ. Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đã nhìn thấu từ lâu, mối hận thù giữa người lớn không nên làm vấy bẩn đôi mắt của trẻ con. So với một số trường hợp người nổi tiếng vu khống lẫn nhau và tranh giành quyền nuôi con sau khi ly hôn, Phùng và Triệu lại chọn cách đặt lợi ích của con cái lên hàng đầu. Một luật sư hiểu rõ vấn đề này cho biết thỏa thuận ly hôn của họ có các điều khoản chăm sóc trẻ em chi tiết. Từ việc phân bổ quỹ giáo dục đến các quyết định y tế quan trọng, ngay cả thời gian thăm nuôi trong kỳ nghỉ đông và hè cũng chính xác đến từng tuần. 4. Mã mẫu, tại sao chúng lại là ngoại lệ? Người không bao giờ nói xấu người kia trong suốt thời gian ly hôn xứng đáng được nổi tiếng như vậy bây giờ. Sự nghiệp bình đẳng, không cần hút máu, Phùng Thiệu Phong nắm giữ núi và trăng. Phòng vé điều 20 của Triệu Lệ Dĩnh phá vỡ 2,8 tỷ, không ai cần dựa vào sự cường điệu về cuộc sống riêng tư. Gia thế gốc rõ ràng, Triệu Lệ Dĩnh sinh ra ở vùng nông thôn Hà Bắc. Nhưng cả hai đều khẳng định con cái không phải công cụ. Hỗ trợ pháp lý. Người trong cuộc tiết lộ rằng thỏa thuận ly hôn giữa hai người nêu rõ rằng việc chậm trễ hơn 15 phút để bàn giao sẽ bị coi là vi phạm hợp đồng. Đây chính là hành vi của người trưởng thành. Kết luận. Trẻ em không cần giả vờ trìu mến, chúng chỉ cần tình yêu thực sự. Khi toàn bộ mạng lưới đang thúc giục mọi người kết hôn hoặc ly hôn, cặp đôi cũ này đã dạy chúng ta điều gì? Họ không bao giờ dùng ảnh con cái để tạo chủ đề, nhưng mỗi lần chụp ảnh, điều đó lại chứng minh rằng tình yêu đích thực không thể che giấu. Những cặp đôi đã xé giấy chứng nhận kết hôn ở Cục Dân chính thực sự nên nhìn vào sự siết chặt tay đến trắng bệch của Phùng Thiệu Phong khi anh đăng ký kết hôn. Và nhìn vào bản điều phối chính xác đến từng giây của Triệu